Đây là con đường đi bẫy chòe, cũng có thể nói là vô cùng gian nan, không hề đơn giản một tí nào các bạn. Treo đấy à? Thế đừng treo lên vội, cứ đặt xuống đi. Để anh đặt chân quay đã. Anh thấy vẫn ra bới tre cái khả thi hơn. Chỗ này nó không phải thung của nó, khó được lắm. Như nãy đặt gốc bới tre phát là vào luôn. Là bới tre đi, đi xa bới tre. Chỗ này nắng, tí nó mệt chim. Vào sâu thế à? Đấy, treo cành lại. Sau khi tìm địa thế thì tôi đã tìm được một địa điểm để đặt ở chỗ này. Các bạn cùng tôi theo dõi xem là kết quả sẽ như thế nào.
Hôm nay là một vụ đi bẫy chòe của chúng tôi. Hiện tại thì chòe đã sập rồi. Một con chim đực thì đang ở trong sập trong lồng, còn một con chim cái thì vẫn đang đứng ở trên bờ tre. Đấy, rất lành đấy, bay đi này. Đấy. Đây là con chim cái. Vì nó là con chim cái nên nó không hăng nên nó không sập. Còn hai con kia thì sập rồi. Bây giờ tôi sẽ đến gần để quay cho các bạn xem. Còn bẫy gì ít lắm, sợ là không ra được mà nó móc ấy nữa. đặt nhanh phát chết luôn. Con này lần đầu tiên tôi đi bẫy chòe tôi thấy nhanh như thế này. Chỉ được tầm 3 phút. Con mồi quá khủng. Con này là con chòe cau rất đẹp các bạn ạ. Để tôi sẽ quay gần cho các bạn xem. 3 con mà như là 2 con cái. Chả biết, miễn là có sản phẩm nó rất là sung sướng. Để quay gần hơn cho các bạn xem. Đây là một con chòe cau. Con cái trên bới chè, anh quay con cái trên bới chè. Đâu? Kìa. Rất lành. Đây con cái này gần như một con chim thuần luôn các bạn ạ. Đấy, vừa bay xong. Thuần lắm ấy, lạ thật, không thèm bay. Bây giờ tôi sẽ quay con chim đực gần lại. Như thế này nó mắc như này thì có mà rời ra. Đâu mà lồng này Đây, các bạn thấy đẹp không? Đây là con chòe cau rất đẹp nhá. Con này già chim. Chân có bốt không? không bốt. Có. Con này ở ngoài trời lâu rồi lại có giận rồi. Quên áo lông đâu, bùng luôn, quên à? Lông hỏi ở xe này. Phải có áo lông thì con này đỡ sợ. Con này nó hoảng rồi. Không sao, cứ bình tĩnh, không sao. Cẩn thận con lại bay ra. Cầm hai chân nó. Cầm chắc hai chân là rất ok rồi. Anh quay lồng này. Đây. Đấy. Con chim mồi này đẹp quá. Con này bám vào nó bám chắc kinh. Khó thế à? Khó quá thì để vào ra sau bên kia gỡ để cho nó đỡ sợ. Đừng cho nó kêu, bóc cái mồm nó vào. Cắt chân chưa? Cắt được chân chưa? Ok rồi. Rồi các bạn, đây tụi bộ. Đây, mỏ rất đẹp. Mỏ đẹp nha. Con này quá đẹp luôn. Bạn nào thích bảo tồn con này thì liên hệ mình nhá.